Đại lý tự thừa Hạ Vi Lương bái kiến Nhiếp Chính Vương điện hạ. Ngươi còn biết mình là đại lý tự thừa sao? Vương gia nói vậy là ý gì? Sao hạ quan lại không biết mình là đại lý tự thừa được chứ? Trên công văn của hạ quan viết rõ rành rành đây này. Hạ quan đâu phải không biết chữ. Ngày đầu nhậm chức đã đi muộn. Còn ở đây cợt nhả. Đáng tội gì? Vương gia này tuy có chút tự nhiên như người nhà. Vừa gặp đã gọi ta là huynh đệ. Nhưng người cũng không tệ. Còn biết xin xỏ cho ta. Ngài xem, hạ quan đâu phải người đến muộn nhất. Hạ tự thừa mới là người muộn nhất. Phép này định lấy ta ra làm bìa đỡ đạn đây mà. Lại thêm một đứa chó má. Đại lý tự khanh và đại lý tự thừa ngày đầu nhậm chức đã đi muộn. Mỗi người phạt 1 tháng bổng lộc. Không có lần sau đâu đấy. Vương gia, hạ quan không đồng ý phạt bổng lộc. Hay là đổi thành dạy dỗ bằng gậy đi ạ? Hạ tự thừa, ngươi đang làm cái gì thế? Chẳng qua chỉ là 1 tháng bổng lộc thôi mà. Vương gia đối với chúng ta thế là tốt lắm rồi, còn không mau tạ ơn đi. Hạ quan thấy thế thì nhẹ quá. Ta thấy nên dạy dỗ 50 gậy thì mới khiến ta và Nam Cung đại nhân khắc cốt ghi tâm được. Xin vương gia anh minh. Cho chừa cái tội vừa nãy lấy ta ra đỡ đạn. Vậy thì chúng ta cùng chịu phạt thôi. Vương gia, không được đâu ạ. Hạ quan nguyện bị phạt 2 tháng. Nửa năm bổng lộc cũng được luôn. Nếu hạ tự thừa đã có tâm hối cải như vậy, vậy thì chi bằng dạy dỗ 20 gậy kèm theo phạt 1 tháng bổng lộc. Từng thấy Nam Cung ngự chó rồi, nhưng chưa thấy ai chó như Ninh Tiểu Sách. Làm vậy chẳng phải muốn hạ quan bay màu mà còn trắng tay sao? Vương gia, hạ quan hứa từ nay về sau sẽ không đi muộn nữa. Hạ quan sai rồi. Hạ quan thấy hay là cứ dạy dỗ 50 gậy đi ạ. Không biết vương gia đã từng nghe qua câu này chưa? Cái gì mà cướp tiền tài như tiễn đưa cha mẹ người ta ấy. Vương gia, ngài làm vậy là có ý kiến với cha mẹ hạ quan rồi. Người đâu lôi xuống dạy dỗ 20 gậy. Cùng dạy dỗ Nam Cung đại nhân 20 gậy luôn. Sau này đại lý tự ai còn dám đi làm muộn. Hãy lấy 2 vị đại nhân đây làm gương. Ngươi ra ngoài xem Hạ Vi Lương thế nào. Đừng dạy dỗ nặng quá nhé. Vương gia, ngài còn quan tâm đến cạnh bản đó làm gì? Quá. Sợ hắn ngày đầu nhậm chức đã bị dạy dỗ đến bay màu rồi. Đợi đến khi 2 người vào trong, thực tế Hạ Vi Lương chẳng cảm thấy đau đớn gì cả. Nhưng cô vẫn giả vờ như mông đang đau lắm. Thế nhưng Nam Cung Ngự thì lại khác. Hắn đau thật sự. Nhiếp Chính Vương điện hạ, vừa nãy ở bên ngoài nhặt được một tờ giấy. Trên này có viết tên của ngài. Còn vẽ Trịnh Tề Võ. Trịnh Tề Võ lập tức đi lấy tờ giấy đó, đưa cho Ninh Tiểu Sách. Là kẻ nào vẽ hắn thành đầu heo thế này? Gan to tài đình. Hắn theo bản năng liếc nhìn Hạ Vi Lương. Nhặt được ở đâu? Còn không mau nói. Bẩm Nhiếp Chính Vương điện hạ, tiểu nhân nhặt được ngay dưới cái ghế mà Hạ tự thừa vừa bị dạy dỗ. Nhặt được ạ? Chắc hẳn là rơi ra từ trên người Hạ tự thừa. Hạ tự thừa, ngươi có thừa nhận không? Ta không nhận. Thực ra cô nhìn tờ giấy nhăn nhúm đó, thầm hoài nghi có khi là mấy tờ giấy nháp vẽ bậy ở nhà. Nhưng mấy tờ đó đã đưa cho Song Hỷ xử lý rồi mà. Cô không mang theo bên người. Trừ phi... Không biết tình hình bên trong, Lâm Môn bỗng cảm thấy lạnh toát sống lưng. Lâm Môn đứa trẻ này nếu mà có tâm cơ độc ác như vậy thì đã chẳng đến mức phải đi làm khất cái ở kinh thành. Ánh mắt của Hạ Vi Lương nhanh chóng lướt qua đại ca Hạ Kiêu Dương, người đang đứng nghiêm chỉnh một bên không nói lời nào. Nam Cung Ngự mới từ trong cơn đau tỉnh táo lại thì phát hiện không khí trong đại đường vô cùng căng thẳng. Vương gia, trên tờ giấy đó rốt cuộc có gì vậy? Ngươi tận mắt thấy tờ giấy này rơi ra từ trên người Hạ tự thừa sao? Bẩm vương gia, đúng vậy. Sắc mặt Ninh Tiểu Sách hơi biến đổi. Tên nhà dịch này câu đầu tiên nói rõ ràng là chắc hẳn là từ trên người Hạ Vi Lương rơi ra, giờ lại khẳng định chắc nịch như vậy. Ngươi nói dối, tiểu nhân không có. Tiểu nhân hôm nay mới gặp Hạ tự thừa lần đầu. Với Hạ tự thừa không oán không thù, tiểu nhân hà tất phải nói dối như vậy chứ? Hừ. Ngươi tưởng ta không nhìn ra tâm tư của ngươi chắc? Tên nhà dịch nghe thấy câu này, liếc mắt nhìn Hạ Kiêu Dương một cái. Chắc chắn là ngươi ghen tị vì bản quan đẹp trai hơn ngươi chứ gì. Hạ tự thừa, ngươi đây là đang gây sự vô lý, làm thì phải nhận. Đại lý tự chúng ta xưa nay luôn chủ trương khoan hồng với kẻ thành khẩn, nghiêm trị kẻ ngoan cố. Ngươi cái dám. Ngươi tính là cái thá gì chứ? Đường đường là đại lý tự khanh như ta còn chưa lên tiếng. Nhiếp Chính Vương cũng đang ở đây.
Đại lý tự đến lượt cái tên Thiếu Khanh như người đặt quy tắc à? Nhiếp Chính Vương xá tội, Nam Cung đại nhân xá tội. Thực sự là do đệ đệ này của hạ quan từ nhỏ đã thích làm loạn, nên hạ quan mới không kìm được mà lên tiếng dạy bảo. Người bớt nói nhảm đi. Hạ Vi Lương, chú ý lời nói của ngươi. Hạ Thiếu Khanh, văn minh một chút đi, văn minh một chút. Được rồi, hạ quan sẽ văn minh một chút. Hạ quan không có ý đó. Ý của hạ quan là Hạ Thiếu Khanh ngậm xì dầu phun người. Ăn nói sằng bậy. Hạ Vi Lương, ngươi muốn bay màu sao? Ngươi, ta làm sao? Cái đầu tiểu nhân gian nịnh không biết xấu hổ. Ngươi mắng ai không biết xấu hổ? Ai lên tiếng thì ta mắng người đó không biết xấu hổ. Hạ Vi Lương, láo xược. Hai người các ngươi còn ra thể thống gì nữa? Đây là đại lý tự, chứ không phải hạ phủ của các ngươi. Nhiếp Chính Vương điện hạ xá tội. Hạ Kiêu Dương lại liếc nhìn tên nhà dịch vừa tố cáo. Nhiếp Chính Vương điện hạ, hạ tự thừa coi trời bằng vung, sỉ nhục ngài, nên theo luật mà hỏi tội, lập tức áp giải vào ngục đại lý tự. Ngươi đang dạy bản vương cách làm việc đấy à? Tiểu nhân không dám, tiểu nhân không dám. Người đâu lôi ra ngoài, trục xuất khỏi đại lý tự ngay lập tức. Giáng xuống làm tiện dân, áp giải vào ngục đại lý tự. Câu này vừa nói ra, chính Ninh Tiểu Sách cũng hơi ngạc nhiên. Tại sao mình đột nhiên lại phạt nặng như vậy? Chắc chắn là vì tên nha dịch này không tôn trọng hắn. Vương gia hôm nay làm sao thế nhỉ? Hạ Vi Lương tên cặn ba đó ở ngay giữa đại đường, nói năng linh tinh, mở miệng là văng tục. Vương gia lại chẳng phạt hắn. Vương gia uống nhầm thuốc rồi sao? Thật là bất thường. Bảo vệ Hạ Vi Lương rõ ràng như vậy, chẳng lẽ hai người này có quan hệ riêng tư gì? Vương gia, tiểu nhân biết lỗi rồi, tiểu nhân tự vả miệng, xin vương gia, xin ngài giơ cao đánh khẽ. Dừng lại, Hạ huynh. Đây là hắn tự làm tự chịu. Đúng thế, chính xác là hắn đáng đời. Ta chỉ thấy hình như hắn chưa ăn cơm. Dạy dỗ nhẹ quá, để ta dạy dỗ cho. Người đâu đưa hắn xuống. Theo ý vương gia, dáng làm tiện dân. Hạ Thiếu Khanh, ngài cứu tôi với. Ngươi gieo gió gặt bão rồi, bản quan làm sao xin xỏ gì được cho ngươi. Hạ Thiếu Khanh, ngươi còn chưa nói hết câu, đã bị nha dịch nhanh tay lẹ mắt bịt miệng lại, rồi lôi đi. Em. Nha dịch cứ như không nghe thấy hắn nói gì, đã lôi người ra ngoài rồi. Hạ Vi Lương vội vàng đuổi theo, nhưng khi đuổi kịp mới phát hiện người đó đã ngất đi. Trong miệng nước đỏ chảy ròng ròng, xem ra cái lưỡi đã bị phế rồi. Hạ Kiêu Dương thủ đoạn khá đấy. Hạ tự thừa, tờ giấy này thật sự không phải của ngươi chứ? Thật mà, nếu hạ quan nói dối thì cả đời này hạ quan sẽ không cưới được vợ. Hạ huynh, không cần phải thề độc như vậy đâu. Hạ quan còn nói dối đâu. Hạ quan không sợ, vương gia. Đệ đệ này của ta ăn nói sằng bậy không phải ngày một ngày hai. Tuy nó là đệ đệ của ta, nhưng với tư cách là đại lý tự Thiếu Khanh, ta phải làm gương, không thể bao che dung túng cho tội trạng của nó. Ta thấy, ngươi thấy. Ngươi thấy cái rắm. Ngươi thấy mình có tư cách gì mà thấy với Trà Cảm? Tên nha dịch giả áo túi cơm đó, sao có thể vô duyên vô cớ vu khống Hạ Vi Lương được? Chẳng phải hai người họ mới gặp nhau lần đầu sao? Hạ Thiếu Khanh, ngươi hết lần này đến lần khác bảo ta là đệ đệ ngươi, là muốn thấy người sang bắt quàng làm họ à? Vô liêm sỉ, quan chức của ta còn lớn hơn ngươi đấy. Ta thèm vào mà bắt quàng với ngươi. Ý của ngươi là ngươi chỉ thích bắt quàng với kẻ có chức cao hơn thôi chứ gì? Ngươi là kẻ nịnh bợ, tham quyền cố vị đúng không? Vương gia, hạ quan tố cáo Hạ Thiếu Khanh tham quyền cố vị. Vương gia anh minh, hạ quan chưa từng làm chuyện như vậy. Hạ Vi Lương mở mắt nói điêu. Vu khống hạ quan, ngươi có bằng chứng gì không? Vậy ngay từ đầu ngươi đã khẳng định ta sỉ nhục Nhiếp Chính Vương. Ngươi có bằng chứng không? Tất nhiên, tờ giấy đó chính là bằng chứng. Trên giấy vẽ cái đầu heo, đây chẳng lẽ không phải là sỉ nhục sao? Sao ngươi biết trên tờ giấy đó vẽ cái gì? Tờ giấy này từ lúc tên nha dịch nhặt lên đã giao ngay cho Trịnh Tuệ Võ rồi. Trịnh Tuệ Võ còn chưa kịp xem, Hạ Kiêu Dương lại càng không thể thấy được. Vừa nãy tên nha dịch đó nói cả nhà đều nghe thấy mà. Ta không nghe thấy. Ta cũng không nghe thấy. Hạ quan cũng không nghe thấy. Nhưng rất nhanh sau đó, có một vài tên nha dịch lại nói mình có nghe thấy. Bọn họ đều đã theo hầu Hạ Kiêu Dương mấy năm rồi, chắc chắn là phải bênh vực chủ cũ một chút. Hơn nữa đắc tội với nhân vật số 2 như Hạ Kiêu Dương thì bọn họ cũng chẳng có kết cục tốt đẹp gì. Vậy chuyện này giao cho Nam Cung đại nhân mới nhậm chức điều tra. Tra ra kẻ đã vẽ bức tranh này, phải báo cáo với ta ngay lập tức. Ta nhất định sẽ đích thân tống hắn vào ngục đại lý tự.